Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ăn dùng cho bữa cơm hàng ngày rất là ngon luôn. Món sườn chua ngọt Trấn Giang. Món sườn này làm thì cũng không khó. Mình còn có bí quyết để khi mà mình làm xong món sườn nó vừa mềm vừa thơm, thịt nó không có bị co lại, thấm gia vị, chua chua ngọt ngọt, rất là ngon luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món sườn chua ngọt Trấn Giang này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm chia sẻ về sườn trước. Công thức này mình cần từ 800g cho tới 1 kg sườn và là sườn non nha. Khi mua thì mình chọn cái sườn mà cái khúc thịt nó ngắn thôi, đừng có dài quá, và nhất là còn thịt nhiều thì khi mà mình làm mới ngon. Sườn này thì bây giờ mình cắt nó ra thành từng miếng ha, mình cắt theo cái miếng xương là được. Và khi cắt thì mình để cái mặt thịt lên trên để thịt nó không có bị nát. Sau khi cắt thịt xong thì bây giờ mình mang sườn mình đi rửa nha. Mình xả nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh, mình rửa sườn nó mới sạch. Mình đừng có xả nước nóng quá thì cái sườn nó không tươi. Trong khi mình xả cái nước mà lạnh quá thì mình rửa nó không có sạch được, tại vì lớp mỡ nó bị đông lại đó. Và mình rửa ở cái nước nhiệt độ phòng này khoảng 2 lần là được, không có cần rửa bột mì hay bột năng gì đâu nha. Sau khi rửa sạch xong để ráo thì bây giờ mình cho sườn vào trong một cái thau. Và có một cái bí quyết để cho sườn nó sạch, đồng thời sườn khi mà mình làm xong thịt nó không có bị co lại mà nó mềm nó ngon. Đó chính là mình sẽ ngâm sườn này với lại nước soda, tức là nước có ga đó, nước uống mà có ga. Thì tùy cái thau đựng và cái lượng sườn mình cần từ 1 lít cho tới 1,5 lít ha. Mình ngâm sườn trong nước soda này 30 phút. Sau 30 phút thì mình thấy thịt cái màu nó sẽ nhạt hơn chút, nó chuyển sang hồng. Lúc này thịt nó cũng nở thêm nè. Mình đảo sơ cái rồi mình mang sườn mình vớt ra ha, mình không cần phải rửa lại. Thêm một cách sơ chế sườn để giúp cho sườn nó vừa mềm mà thịt không co nữa thì trong video sườn hấp điểm sắm Diễm sẽ chia sẻ, cái đó là để mình kinh doanh ha. Còn cái này thì mình làm ở nhà ăn, mình ngâm nước soda thôi là đủ rồi. Mình để ở đây cho sườn nó ráo nước một chút. Rồi bây giờ mình đi ướp sơ sườn nha. Diễm cho sườn vào một cái thau to chút nè. Rồi mình cho vào đây 1 muỗng canh nước tương. Diễm dùng nước tương hiệu Ly Kumki. 1 muỗng canh Diễm cân được 16g. Và mình có thêm 2 muỗng cà phê tinh bột khoai tây, Diễm cân được 6g. Nếu mà không có tinh bột khoai tây mình có thể dùng tinh bột bắp hoặc là bột năng cũng được. Rồi bây giờ mình trộn, mình massage cho thịt nó thấm nước tương và tinh bột khoai tây thiệt là đều. Vừa trộn mình bóp như vậy nè. Sau khi mà mình thấy thịt đã thấm đều hết rồi thì mình để thịt ở đây cho thịt nghỉ 20 phút. Thịt sau khi nghỉ được 20 phút bây giờ mình mang mình chiên ha. Mình dùng cái chảo to chút rồi mình cho vào đây 3 cho tới 4 muỗng canh dầu ăn. Diễm cho 4 muỗng canh. Mình chiên sườn trước như vậy để cho sườn thơm, đồng thời sườn cái thịt nó không có bị tách ra. Mình bật bếp lên, mình để cái lửa lớn nha. Mình đợi chảo dầu nó nóng nè. Đó, cái đũa mình thấy nó nổi bọt bong bóng như vậy thì mình cho hết sườn vào mình chiên. Mình nên dùng cái chảo to chút thì mình chiên sườn nó không có bị ra nước và mình giữ cái nhiệt độ cao ha. Đó, rồi mình cứ đảo đều thôi, đảo nhanh. Cho sườn nó vàng và nó thiệt là thơm. Đó, như vậy là được. Thì mình nhắc khỏi bếp nha. Một trong những nguyên liệu không thể thiếu để làm món sườn chua ngọt Trấn Giang này đó chính là cái giấm đen Chin Kiang. Mình cần ở đây là 120g nha. Chai giấm Diễm dùng là chai này và mình mua ở trong tiệm Việt là có. Giấm đen Chin Kiang này là một trong 4 loại giấm nổi tiếng nhất. Giấm rất là bổ dưỡng, nó có tác dụng hỗ trợ tiêu hóa, đồng thời giảm mỡ máu nè, dưỡng nhan nữa. Nếu mà mình không có cân thì mình đông thì nó cũng khoảng 120ml nha. Diễm giới thiệu sơ về những cái loại gia vị kèm theo. Đầu tiên thì mình có khoảng 6 cái củ hành tím, mình nên dùng củ hành tím nhỏ thì khi mình nấu nó sẽ thơm hơn. Tiếp theo mình có 6 tép tỏi mình lột vỏ nha. Mình có thêm 5g gừng, thì 5g gừng này mình gọt vỏ và mình cắt ra làm 2 lát. Diễm có thêm 2 cái lá thơm. Và tiếp theo là 2 cái hoa hồi. Và cuối cùng mình có 1 trái ớt. Ớt thì tùy mình không muốn cho cũng được, nhưng mà ớt này mình nên dùng ớt không có cay.
Ớt sẽ giúp khử cái mùi của sườn, làm sườn thơm hơn. Ớt này thì mình bỏ cái cuống, sau đó mình rọc ở ngay giữa như vậy, để khi mà mình nấu á, cái tinh chất trong ớt nó ra nó thơm. Hành tỏi á, thì mình đập dập. Diễm á, thì Diễm thường cho vào trong cái túi như vậy, rồi Diễm đập á, như vậy nó không có bị văng nước trong hành tỏi ra ngoài. Diễm dùng cái búa để dần thịt á, vậy mình đập ra như vậy, cho hành tỏi nó dập là được. Bây giờ mình đi mình nấu sườn. Nấu sườn thì Diễm lưu ý là mình không có dùng chảo hay nồi bằng nhôm nha. Mình phải dùng chống dính hoặc là inox. Tại vì có giấm á, nếu mà mình dùng nhôm mình nấu lâu sẽ ra cái chất không có tốt. Mình cho 1 muỗng canh dầu ăn vào trong chảo. Rồi mình lấy hành tỏi hồi nãy mình đã đập dập á, bật lửa lớn và bây giờ mình phi cho cái hành tỏi này nó vừa thơm thôi, không có cần vàng ha. Đảo thiệt là đều. Khi mà mình thấy hành tỏi thơm rồi thì mình lấy sườn hồi nãy mình chiên đó, mình cho vào. Cho hết lượng sườn vào rồi thì Diễm có thêm 2 muỗng canh rượu trắng. Cái này á, thì mình dùng rượu nhẹ hoặc là rượu nấu ăn, còn nếu mà mình dùng rượu vodka, rượu tây á, thì mình cho 1 muỗng canh thôi. Mình để lửa lớn và mình đảo ha, cho rượu nó khử cái mùi của sườn, giúp sườn thơm hơn. Lúc này mà mình có bếp ga hay là cái bếp khè đó thì mình bật lửa lớn lên, mình xào vậy thì cái sườn rất là thơm. Đó, mình đảo đều ha, mình thấy mùi thơm lên rồi thì mình mới lấy những cái nguyên liệu còn lại mình cho hết vào. Mình có ớt nè, tiếp theo là 2 cái hoa hồi, 2 cái lá thơm và 2 lát gừng. Rồi mình đông vào đây 600 ml nước nha. Làm sao cho nước nó ngập xăm xắp mặt sườn là được. Rồi Diễm cho 120 g giấm chiên ki an vào luôn. Mình cho thêm 6 g muối là 1 muỗng cà phê. Đường thì mình cho 80 g đường phèn, còn nếu không có đường phèn thì mình dùng đường nâu cũng được, nhưng mà đường phèn giúp cho khi mà sườn mình làm xong nó sẽ có cái màu bóng sáng hơn. Mình nêm thêm 1/2 muỗng cà phê tiêu đen nha. Lúc mà mình cho tiêu vào thì mình sẽ thấy cái mùi rất là thơm, bởi vì tiêu cũng là một trong những nguyên liệu giúp tăng thêm cái mùi thơm cho món sườn này. Rồi bây giờ mình bật lửa lớn ha, cho sườn nó sôi. Khi mà mình thấy cái nước sườn này sôi rồi thì mình lấy nắp mình đậy lại. Và bây giờ mình nấu sườn này ở cái lửa trung bình hoặc là lửa nhỏ trong khoảng thời gian là 40 phút. Mình giữ nhiệt làm sao cho nước trong nồi này nó sôi như vậy. Thì bếp Diễm có 9 số á, lúc đầu á, Diễm để số 6 nhưng chút nữa Diễm hạ xuống số 4. Đó, cái này là Diễm nấu được 40 phút rồi nè. Sau 40 phút á, thì mình sẽ vớt ớt nè, lá thơm nè, hoa hồi nè, gừng ra. Nếu hành tỏi mình thấy nhiều mình cũng vớt ra luôn ha. Sau khi mà vớt xong rồi á, thì mình sẽ bật cái lửa lớn nhất để mình nấu cho cái nước này nó cạn. Lúc này có thể lúc mình nêm thì mình thấy cái nước nó chưa có đậm đà đâu, nó chỉ hơi chua và ngọt nhẹ thôi. Nhưng mà khi nước cạn thì nó rút lại rồi, rất là ngon. Lúc này là thơm lắm luôn. Thỉnh thoảng á, mình tới mình đảo nhẹ nha. Tại vì nếu mà mình dùng bếp điện từ á, thì bên dưới á, cái nó dễ bị cháy đó. Đó, khi mà mình thấy nước bắt đầu nó cạn, còn 1/2 sườn thì mình đứng mình canh ha. Và thỉnh thoảng mình đảo lên chút. Tùy mình thích á, lúc này thì mình có thể ngưng được rồi. Diễm thì Diễm thích cái nước nó sánh hơn chút nữa để cho nó đậm đà đó. Thì Diễm cho nó cạn như vậy luôn. Mình có thể múc thử lên mình xem nha. Mình thấy cái nước á, nó vừa sệt thôi. Tại nếu mà nó đặc quá thì khi mà mình để nguội cái nước nó sẽ kẹo lại. Nước vừa sệt như vậy là ngon nè, hoặc loãng hơn chút nữa cũng được. Khi mà mình thấy cái độ sệt của nước vừa ý rồi thì mình cho vào 1 muỗng cà phê dầu mè. Mình đảo sơ và mình nhắc khỏi bếp. Vậy là mình đã làm xong món sườn chua ngọt Trấn Giang rồi. Rất là thơm và ngon luôn. Đó, Diễm nhắc khỏi bếp nha. Món sườn này á, mình có thể ăn nóng hoặc ăn nguội đều ngon. Diễm thì Diễm thích ăn nóng ha. Và sườn này do mình làm có lượng đường nhiều đó, vì vậy á, mình làm xong là mình ăn liền. Chứ nếu mà mình làm rồi mình để qua ngày mình hâm lại thì cái thịt nó sẽ bị cứng, nó không có ngon như là lúc mà mình vừa làm xong. Trang trí thì mình cho hành lá cắt sợi lên là được. Rồi mình cho thêm tí xíu cái nước sườn. Nếu mà cái nước sườn mình thấy nó hơi đặc á, mình cho thêm chút xíu nước thôi. Mình nấu cho nó sôi trở lại thì nó sẽ loãng ra. Để Diễm quay gần miếng sườn cho mình xem. Sườn đạt á, là miếng sườn bóng mướt và khi mình ăn á, thịt sườn mềm, vị chua ngọt rất là thơm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa cơm thiệt là ngon
Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.